Cheese. Em ơi, mình đi đâu thế? Hôm nay chúng mình đi show. Hello các anh em, tụi mình cũng đã ở show. Mình vừa mới check in phòng xong. Còn bạn gái mình thì đã make up. Bây giờ mình sẽ tranh thủ nghỉ ngơi. Mình sẽ đợi An Phương make up xong. Giờ thì mời các bạn ăn sáng cùng mình. Không biết các bạn nào, nhưng mà một trong các vấn nạn của tụi mình khi đi du lịch đấy chính là không ỉa được. Mà người thường xuyên không ỉa được đấy chính là Phương. Vậy nên là cái việc mà chọn lựa ăn gì, uống gì nó cũng rất là đau đầu. Bởi vì là nó đều đi đến một cái kết cục cuối cùng. Đó là gì? Phương không ỉa được. Đây là view phòng khách sạn mình này. Bên dưới này là khu Myeongdong Đông. Dưới này thì có một cái công viên này. Bây giờ thì mình sẽ sửa soạn để ra đường. Không hiểu sao hai đứa lại quyết định là đi chùa. Đây thực ra không phải chùa mà tên đó là Gyeongsangsa Temple, tức là đền. Cái khu mà tụi mình đến ấy, nó có vẻ như là khu nhà giàu ấy sao. Ở đây là những cái nhà mà giống như là nhà biệt thự ở trong mấy bộ phim Hàn Quốc mà mình xem ấy, ở trên một con dốc ấy. Xong rồi có cảnh mà nam chính và nữ chính đang đứng ở trước cửa nhà âu yếm nhau. Thì mẹ của nam chính trở về, mẹ của nam chính chứng kiến mẹ của nam chính đuổi nữ chính về nhà. Đây chính là khu vực như vậy. Đền Gyeongsangsa ở Seonbukgu là một trong những địa điểm khá thú vị mà mọi người có thể ghé thử nếu bạn muốn tận hưởng một chút không khí trong lành, tĩnh lặng giữa một Seoul nhộn nhịp và ồn ào. Ngôi đền này được cải tạo từ một nhà hàng cổ vào năm 1997 sau khi chủ cũ của nơi này vốn là một kỹ nữ hiến tặng toàn bộ nơi này cho các nhà sư. Cái ngày đầu tiên mà tụi mình đi chùa ấy thì cả cái chuyến đi nó sẽ gặp may mắn, đúng không? Đây là một cái chùa mà mình chọn rất là random thôi, nhưng mình không ngờ nó lại đẹp như thế. Nói chung là cảnh vật thực sự là hấp hồn, breathtaking. Ok, và bây giờ thì mình sẽ chuyển đến nhân vật chính của chuyến đi này. Hồi mà mình đi Hội An thì mình cũng đã làm một clip về việc chụp con Leica M6 rồi. Tuy nhiên thì mình chưa mang con Leica M6 này đi nước ngoài lần nào. Ban đầu thì mình định cầm chiếc Mamiya 7 chụp phim 120. Tuy nhiên thì chiếc Mamiya 7 hơi là cồng kềnh. Và hơn nữa là Hàn Quốc ấy, có một cái điều rất là đặc biệt, đấy là người dân Hàn Quốc không thích bị chụp hình. Thế nên là mình chọn chiếc Leica M6, một chiếc máy ảnh vô cùng là gọn nhẹ. Cái tốc độ chụp cũng rất là nhanh. Cái tốc độ lấy nét cũng vậy. Mình có thể chụp phong cảnh cũng như chụp street life với chiếc máy này một cách tự tin và nhanh chóng hơn. Lần này thì mình sẽ sử dụng phim Portra 800. Tại vì là mình thấy thời tiết mấy ngày hôm nay nó rất là kỳ lạ. Lúc thì nó sẽ hơi xám xám, nó sẽ hơi nhiều mây, nó sẽ hơi sầm xì, nhưng mà lúc thì lại có trời xanh và ánh nắng nó nổi lên rất là nhanh. Vậy nên là một cái cuộn phim ấy mà có thể chụp được cả hai thời tiết, đấy chính là một cuộn phim ISO 800. Vì đã lâu rồi không chụp phim lại nên để rèn tay nghề thì mình gần như chụp tất cả mọi thứ mà mình thấy hay với hy vọng là nó đẹp. Ví dụ như cái máng nước bằng đá này. Mời các bạn chiêm ngưỡng một bức hình chụp bằng phim cái máng nước bằng đá với giá 11.000. Khi những tán lá vàng và đỏ rực rỡ, xào xạc, lấp ló là những kiến trúc cổ điển theo phong cách của thời Joseon. Dạo bước trên những con đường nhỏ lát đá tại đây thực sự khiến mình quên hết những bộn bề của cuộc sống, hòa mình vào thiên nhiên và tất cả những gì mình cần phải làm đó là nhấp cò. Nơi này thực sự đem đến cho mình một cảm giác vô cùng nhẹ nhàng, thư thái và tĩnh lặng. Mình highly recommend mọi người tới đây. Nếu không phải để chụp hình thì ít nhất nó cũng đem đến cho các bạn một chút thư thái trong tâm hồn. Mình thấy có một điều rất là đặc biệt của người Hàn Quốc, đấy chính là người ta không bao giờ chủ động người ta nói với mình là
excuse me hay là please để người ta làm một cái gì đấy. Ví dụ như là ban nãy khi mà mình đang chụp hình ấy thì người ta cứ đứng ở đằng sau, người ta nhìn mình một cách thầm lặng. Tất nhiên là mình sẵn sàng mình tránh ra để cho họ chụp thôi, nhưng mà đây không, họ cứ đứng đấy họ nhìn. Và đó là toàn bộ những gì ở ngôi chùa này. Rồi giờ cũng là bắt đầu trưa rồi, tụi mình sẽ lên đường trở về. Lúc lên phim của chúng ta sẽ thực sự là thiếu sót nếu như chúng ta không chụp phong cảnh, đúng không ạ? Welcome to Bukhansan National Park. Let's go. Chỗ này thực ra là bây giờ đang rất là lạnh. Hôm nay chắc chắn là vẫn sẽ chụp bằng hai chiếc Contax T2 và Leica M6 với những cuộn phim mình đang lắp dở từ ngày hôm qua. Núi Bukhansan là một địa điểm leo núi ở ngay trung tâm thành phố Seoul. Nơi này trước đây là một pháo đài cổ được xây dựng vào những năm 1700 để ngăn một cuộc xâm lăng vào thủ đô Seoul, nhưng nó chưa bao giờ được thực sự sử dụng thực chiến. Tất cả những gì còn lại là một chuỗi tường thành kéo dài trên vách núi gần 11 km, ẩn mình trong những tán cây, chìm vào quên lãng, một khung cảnh mà các phim lover không nên bỏ qua. Khác xa với ngày đầu tiên thì ngày thứ hai này, mình dường như thoải mái và tự tin hơn với những shot chụp của mình, nhưng nhìn đi nhìn lại thì hình của mình vẫn xấu vậy. Mình đã chọn phim Porsche 400 cho hành trình leo núi ngày hôm nay. Bà bè tôi vẫn hỏi là đi Hàn Quốc thì có gì hay, có em nào xinh hay không, có đi quẩy không. Tôi trả lời với họ là sáng tôi đi chùa, hôm sau thì tôi đi leo núi. Cuộn phim quốc dân thực sự có một nước màu vô cùng dễ chịu, không quá noise và bắt nắng cực kỳ tốt. Với Porsche 400 trên chiếc máy Leica M6, màu sắc có phần rực rỡ hơn, màu vàng ấm cũng được nổi bật. Đây đúng là sức mạnh của một cuộn phim 500.000. Nữa. Nãy giờ mình đi leo núi là đã hết 2 tiếng rồi. Và tổng cái quãng đường mà mình đi trong 2 tiếng đó là có 1 cây mốt à. Mình luôn luôn là một người đam mê hiking và camping. Tuy nhiên cuộc sống xô bồ của một thằng nô lệ cho tư bản thì không dễ gì có được những giây phút hòa mình vào thiên nhiên như thế này. Nên đối với mình, tất cả những khoảnh khắc được hít thở bầu không khí ở nơi này thực sự rất đáng trân trọng. Màu xanh pastel của Porsche 400 cũng rất ấm áp, không quá gắt và rất ưa nhìn. Tuy nhiên, với cái giá trên trời của Porsche 400 hiện nay thì mỗi một bức hình đều phải trả giá bằng ví tiền của các bạn. Mỏi. Bạn ơi, tụi mình ở đây từ lúc 9 giờ sáng và bây giờ đã là 3 giờ chiều. 6 tiếng rồi ạ? 6 tiếng đồng hồ. Và mình xin phép được trân trọng giới thiệu với tất cả các bạn nhá. Chúng mình đã trở lại văn minh civilization. Anh ổn nhé anh em. Hành xác, đúng nghĩa là hành xác. Nên tôi hy vọng là mọi người like clip này của mình thực sự rất là vất vả, có thể chụp những cái tấm hình phim mà đi bộ những 6 tiếng đồng hồ. Thôi bây giờ mình không xin nữa, bây giờ mình van các bạn. Các bạn like clip của mình với. Man, my feet hurt man. Chào buổi sáng các bạn. Hôm nay là một ngày rất là đẹp trời để chúng ta đi cái khu chợ mà được mệnh danh là Hongdae dành cho người già. Let's go. Dongmyo Market tính ra là một khu chợ khá thú vị và sẽ là một địa điểm không thể bỏ qua dành cho các bạn đam mê món quần áo vintage, nội thất cũ hay thậm chí là băng đĩa nhạc như cassette, CD và vinyl. Mình luôn luôn có cảm tình với những thứ xưa cũ, thế nên thật khó có thể tin được ngay ở giữa trung tâm thành phố Seoul lại có một địa điểm nhiều cảm xúc như thế này. Nhìn những người già đang hối hả trên những con ngõ dài sâu hun hút, hay thậm chí là những tấm biển hiệu nhuốm màu thời gian, tất cả như bơm vào khiến cho cảm hứng chụp hình của mình chưa bao giờ mãnh liệt đến thế.
Dĩ nhiên thì bạn đồng hành trong cái cuộc hành trình khám phá khu chợ ngày hôm nay vẫn là chiếc Contax T2. Mình không muốn tạo quá nhiều attention, thế nên là mình sẽ sử dụng chiếc máy nhỏ này để chụp ở đây. Cùng đồng hành với Contax T2 sẽ là CineStill 400D. Chữ D là viết tắt của Dynamic. Mình có nghe đồn rằng CineStill 400D rất ưa nắng với một gam màu nâu ấm rất rực rỡ và cực kỳ thích hợp để chụp trong một ngày nắng đẹp như thế này, nên mình phải thử ngay trong buổi sáng ngày hôm nay. Không giống như CineStill 800T, mức độ ám xanh của phim khi chụp ban ngày nhẹ nhàng hơn rất nhiều, có phần định mắt hơn với nước màu nâu ấm, tạo cảm giác tự nhiên nhất cho những ánh nắng sớm đầu đông. Dù không muốn đi quá sâu vào máy móc, nhưng mình phải công nhận một điều rằng với tốc độ chụp nhanh của Contax T2 và tiếng máy vô cùng nhỏ, đây thực sự là một món bảo bối hữu hiệu cho các bạn thoải mái chụp hình tại những nơi đông người mà không gây quá nhiều sự chú ý. Và đó là toàn bộ những gì mình đã trải nghiệm và chụp được ở chợ Đông Myo. Còn bây giờ thì mình phải đi ga Seoul thôi, vì tụi mình đã trễ tàu rồi và chắc chắn các bạn không muốn bỏ lỡ địa điểm tiếp theo. Do planning hơi khít thì chuyến đi chớp nhoáng tới Busan này của tụi mình cũng tương đối là ngắn ngủi. Chính vì thế mà mình đã quyết tâm là phải vắt kiệt bằng được những gì thú vị nhất ở Busan. Đùa thôi, mình đi được đúng một chỗ. Ít nhất thì mình đã không bỏ lỡ được hải sản. Và đặc biệt đó chính là Jagachi, chợ cá nổi tiếng nhất ở Busan và cũng là vựa cá lớn nhất ở nơi này. Với những ánh đèn neon ở đây, CineStill 400D đã làm đúng với nhiệm vụ của nó, mang đến một màu halo đỏ ma mị cùng với nước màu vô cùng sâu và ấm, hơi ánh xanh. Mình nghĩ CineStill chính thức là một trong những cuộn phim ưa thích của mình. Thực ra thì chợ cá này sẽ đẹp hơn nếu như chụp vào ban ngày. Tuy nhiên mình thấy buổi tối cũng có cái hay của nó. Đấy là mình tự an ủi mình thế, chứ thực ra là do mình plan ngu. Nhìn những bể cá san sát, mùi tanh ngai ngái của hải sản cùng với những người bán hàng tất tảo và ồn ào, nơi này khiến mình nhớ về chợ Thành Công, tuổi thơ một thời của mình ở ngoài Hà Nội. Ngoài cái khu chợ mà ở bên trong tòa nhà ấy thì mình còn có thêm một khu chợ này nữa, nhìn rất là giống chợ cũ. Đây chưa phải là tất cả những gì mà tụi mình đã trải qua ở Busan. Hãy theo dõi clip TikTok mới nhất của mình để xem mình đã làm gì trong 24 giờ tại đây nhé. Còn bây giờ thì hãy cùng mình quay trở lại Seoul. Xin chào tất cả quý vị và các bạn. Hôm nay tụi mình sẽ đi đến một cái khu như kiểu là phố cổ Hội An, làng cổ Đường Lâm, phố cổ Hà Nội. Ta sẽ đi đến Bukchon-hanok Village. Nó là một cái khu quần thể với những cái nhà cổ mà từ thời Joseon. Đây cũng là một địa điểm mà rất đẹp để chúng ta chụp phim. Đây không phải là lần đầu tiên mình đến làng cổ Bukchon-hanok, nhưng cảnh vật và cái vibe ở đây đem đến cho mình một cảm giác vô cùng dễ chịu. Tuy nhiên, khách du lịch đổ về đây khá là đông và nó khiến cho việc chụp hình của mình không được như mong đợi. Và mình quên luôn mất rằng mình cũng chính là khách du lịch. Hôm nay thì trời nắng khá là đẹp. Thời tiết này rất thích hợp để lắp một cuộn Lomo 400. Với cái giá như trên trời của Pocha 400 hiện nay thì mình cảm thấy Lomo 400 thực sự là một sự lựa chọn thay thế vô cùng hoàn hảo với nước màu khá là tương đương. Tuy vẫn thiếu sự sắc sảo và màu pastel đặc trưng của Pocha 400, nhưng Lomo 400 với cái giá rẻ hơn một nửa so với Pocha 400 là một sự lựa chọn cực kỳ hợp lý vào lúc này. Nếu các bạn có hay dậy sớm lang thang để chụp hình thì phố cổ Hà Nội cũng yên tĩnh như thế này. Có khác chăng là những người già ở Hà Nội thường dậy sớm hơn. Họ thường đứng quét sân, vươn vai, tập thể dục hay thậm chí là bắt một cái ghế ngồi nhìn ngắm đường phố. Tất cả những điều đó đều là cảm hứng chụp hình của mình. Ở đây thì không như vậy, chỉ có mình và chiếc máy ảnh lang thang đi chụp những chiếc máy ngói này.
Và đó là toàn bộ những gì có trong vlog in phim lần này. Chuyến đi Hàn Quốc lần này thực sự đã đem đến cho mình khá là nhiều cảm xúc. Mình đã có nhiều thời gian để nghỉ ngơi, chụp hình, lấy lại cảm hứng và chuyên tâm gửi đến các anh em chiếc clip này ngay dịp đầu năm 2023. Công chúa đưa anh đi đâu? Chúng mình cùng đi qua cái Rio anh ạ. Mình biết cũng đã khá lâu rồi mình mới lại lên một cái vlog in phim tử tế. Bởi thời gian vừa qua trong cuối năm 2022 thì mình cũng đã không có nhiều thời gian để làm clip cũng như chụp hình. Bởi những lịch trình dày đặc của một công việc mới, mình phát triển kênh TikTok của mình và nó khiến mình bị mắc kẹt trong một cái bong bóng hỗn độn với những cảm xúc tương đối là tiêu cực. Thế nên là hy vọng mọi người có thể thư giãn, tận hưởng chiếc vlog in phim này và mong các anh em tiếp tục ủng hộ. Và nếu bạn nào chưa coi clip của mình bao giờ thì hãy cho mình một like và một subscribe nhé. Còn bây giờ thì hẹn gặp lại các anh em vào clip vlog in phim tiếp theo. Mình hứa là mình sẽ làm chăm hơn. Nam Toast out. I'll be by your side.